mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Tổng thống Donald Trump, Chủ tịch Trần Đại Quang là người bạn tuyệt vời của Hoa Kỳ. Sáng ngày 22 tháng 9 năm 2018, theo giờ Hà Nội, Văn phòng Thư ký Báo chí Nhà Trắng phát đi tuyên bố của Tổng thống Hợp chủng quốc Hoa Kỳ Donald Trump mang nội dung: Tôi rất buồn khi biết tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần. Thay mặt nhân dân Hoa Kỳ, tôi xin gửi lời chia buồn đến gia đình ông và nhân dân Việt Nam. Tổng thống Mỹ Donald Trump gửi lời chia buồn. Chủ tịch Trần Đại Quang là một người bạn tuyệt vời của Hoa Kỳ. Ông đã ân cần đón tiếp tôi trong chuyến thăm cấp nhà nước lịch sử của tôi đến Hà Nội vào tháng 11 năm 2017. Và tôi cảm ơn ông về cam kết của cá nhân ông nhằm làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Hoa Kỳ-Việt Nam. Chúng tôi sẽ không quên những đóng góp của ông cho hòa bình, an ninh và thịnh vượng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, cũng như tiếng nói của ông cho một Việt Nam đầy tự hào và độc lập trên trường quốc tế. Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Hà Nội ngày 11 tháng 11 năm 2017. Ảnh Reuters, ngày 21 tháng 9, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin cũng đã gửi bức điện tới Tổng bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, chia buồn trước việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần. Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin nhấn mạnh rằng bằng cuộc đời hoạt động của mình trên cương vị người đứng đầu nhà nước và đồng thời trên các cương vị đầy trọng trách khác, Chủ tịch nước Trần Đại Quang xứng đáng với sự kính trọng của đồng bào mình và uy tín quốc tế cao cả. Ông đã làm được rất nhiều việc để củng cố nền an ninh quốc gia của đất nước và bảo vệ các lợi ích của Việt Nam trên trường quốc tế. Người đứng đầu Liên bang Nga cũng đã đánh giá cao sự đóng góp của cá nhân Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Nga và Việt Nam và sự hợp tác song phương cùng có lợi trong các lĩnh vực khác nhau. Tổng thống Nga Putin ca ngợi sự sáng suốt và tầm nhìn xa về chính trị của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Ảnh Sputnik, Tổng thống Liên bang Nga gửi những lời chia buồn chân thành đến người thân và gia quyến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đến chính phủ và nhân dân Việt Nam. Gửi thư tới Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần ngày 21 tháng 9 năm 2018. Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe bày tỏ bàng hoàng về sự ra đi đột ngột của người đứng đầu nhà nước Việt Nam. Trong thư gửi Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ngày 21 tháng 9 năm 2018, Thủ tướng Shinzo Abe viết: Tôi hết sức bàng hoàng và vô cùng thương tiếc khi nhận được tin Ngài Trần Đại Quang, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam vừa mới từ trần. Thay mặt cho chính phủ và người dân Nhật Bản, tôi xin gửi tới chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, người dân Việt Nam và gia quyến Ngài Chủ tịch nước lời chia buồn sâu sắc nhất. Thủ tướng Shinzo Abe cho biết, Ngài Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đại diện cho đất nước Việt Nam tiếp đón nồng hậu Nhật Hoàng và Hoàng hậu Nhật Bản nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam vào mùa xuân năm ngoái. Năm nay, nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Nhật Bản và Việt Nam, Ngài Trần Đại Quang đã có chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản từ cuối tháng 5 tới đầu tháng 6. Ngài đã cống hiến hết mình cho quan hệ hữu nghị giữa hai quốc gia. Thủ tướng Nhật Bản bày tỏ sự kính trọng đối với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người lãnh đạo sáng suốt, đã xây dựng nên quan hệ hợp tác gắn bó giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản. Cá nhân tôi đã có vinh dự được gặp Ngài Chủ tịch nước Trần Đại Quang 4 lần. Trong đó, tôi đặc biệt muốn bày tỏ lòng kính trọng trước việc Ngài Chủ tịch nước đã chủ trì thành công Hội nghị cấp cao APEC diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại Đà Nẵng, nhất là những đóng góp to lớn trong việc ký kết Hiệp định TPP 11 tại hội nghị. Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ, người đứng đầu chính phủ Nhật Bản nhấn mạnh, Nhật Bản và Việt Nam
với tư cách là đối tác chiến lược. Vô cùng thương tiếc trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, người mà với sự lãnh đạo sáng suốt của mình đã xây dựng nên quan hệ hợp tác gắn bó trên các lĩnh vực sâu rộng giữa hai đất nước. Cầu mong ngài yên giấc ngàn thu. Cũng trong chiều 21 tháng 9 năm 2018, Đại sứ Vương quốc Anh tại Việt Nam Gareth Wood bày tỏ: tôi cảm thấy rất buồn khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã qua đời. Cách đây hơn 1 tháng, tôi đã có dịp được gặp ông. Tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình, người thân của ông và toàn thể người dân Việt Nam. Theo Châu Như Quỳnh, nguồn Dân trí. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Bạn Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.